Mình có thanh ray dài 1m9 các bạn, 1m88 nha, bản 35. Hàng này của THK các bạn. Mình có thanh ray duy nhất mà chứa 3 con bò nha, có cánh nha, có cánh, lỗ trơn ốc bắt từ dưới dặn lên nha, lỗ 8 ly, 3 con bò nha các bạn, 3 bữa ok nha, dài 1m88, bản 35. Bạn nào nhu cầu bên em Zalo mình nha, Zalo mình là 0932 696 354 nha các bạn. Hàng không ra lắc nha, bi bọng đầy đủ nha, 4 đường bi. Này mặt này cái dòng là THK. Rồi chào tạm biệt các bạn nha.